Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, khi đến nước Nga, một trong những điều làm bạn hút hồn đó là vẻ đẹp của các cô gái Nga. Nếu Venezuela là đất nước của Hoa hậu, thì Nga là mảnh đất sản sinh ra những vẻ đẹp sắc nước hương trời. Không chỉ xinh đẹp, phụ nữ Nga còn nổi tiếng là thông minh và sắc sảo. Đôi mắt xanh sâu thẳm, mái tóc vàng óng mượt, khuôn mặt baby và đường cong khó cưỡng, vân vân. Đó là những nét riêng để nhận biết về sắc đẹp của gái Nga. Maria Sharapova đã làm đắm say trái tim những người yêu quần vợt bởi chính vẻ đẹp đó. Đến Cristiano Ronaldo, danh thủ nổi tiếng trong chuyện tình trường, cũng từng phải quỳ gối trước vẻ đẹp của Irina Shayk. Được nghe, được nhìn trên TV, sách báo nhiều, nhưng con gái Nga ở ngoài đời thực sự đẹp hơn so với tưởng tượng. Nét đẹp mang vẻ truyền thống nhưng cũng pha lẫn phong cách hiện đại, tạo nên cái cảm giác gần gũi với người đối diện hơn bao giờ hết. Con gái Nga được cả thế giới biết đến với những Maria Sharapova, nữ hoàng trong làng quần vợt, hay Irina Shayk, người yêu của Cristiano Ronaldo. Đến giờ, dù có nhiều người đã qua thời đỉnh cao, người lui vào hậu trường, Maria Sharapova hay Shayk vẫn gợi nhớ lại những hình ảnh tuyệt đẹp về người phụ nữ Nga. Nhưng người Nga đâu chỉ có Sharapova hay Shayk, bởi thực tế là dù là bất cứ cô gái nào, làm công việc gì, sống ở đâu, nổi tiếng hay không, vẫn toát lên vẻ đẹp rất đặc trưng của Nga. Một bạn đồng nghiệp của tôi nói rằng mỗi ngày ra đường là anh lại phải làm một bộ sưu tập ảnh về gái Nga. Bộ ảnh đó có thể đăng báo, có thể chỉ làm kỷ niệm, hay chỉ đơn giản là post lên Facebook để khoe với bạn bè. Con gái Nga có nét quyến rũ rất riêng, khó có thể miêu tả bằng từ ngữ, nhưng nhìn chung, sự cảm nhận rõ nhất là mái tóc vàng, đôi mắt xanh hút hồn, đôi môi lúc nào cũng đỏ mọng như quả cà chua chín. Con gái Nga cười rất tươi, cười thân thiện và chân thành. Những nụ cười ấy đang xuất hiện ở bất cứ nơi đâu, từ trên xe buýt, xe điện hoặc trong tàu điện ngầm, công viên, vân vân. Trong những ngày diễn ra World Cup 2018, thì nụ cười con gái Nga càng trở nên đẹp khi đội tuyển Nga có chiến thắng tưng bừng trận ra quân. Bất cứ cô gái nào, dù ăn mặc kiểu thượng lưu hay những công nhân, sinh viên, họ đều sẵn sàng cùng bạn tự sướng một vài kiểu ảnh. Dù ngay sau đó, có lẽ hai bên chẳng bao giờ có cơ hội gặp nhau, hay thậm chí không cần biết đến tên nhau là gì hoặc từ đâu tới. Với chiếc máy ảnh trên tay, không chỉ các phóng viên Việt Nam mà cả khách du lịch quốc tế, các cổ động viên đến Nga vào mùa World Cup đều đi săn con gái Nga. Nét đẹp vừa dịu dàng vừa bí hiểm của những cô gái Nga luôn là những đề tài sáng tác cho các nhiếp ảnh gia trên khắp thế giới. Tất nhiên, vẻ đẹp con gái Nga chỉ ở bề ngoài thì chưa đủ. Người Việt vẫn có câu cái nết đánh chết cái đẹp hay công dung ngôn hạnh để nói về một người phụ nữ tài sắc vẹn toàn. Và trong thời gian tác nghiệp tại Nga, thời gian có lẽ là đủ để chúng tôi hiểu hơn về con gái Nga, về con người Nga. Dù với những gì nhìn thấy, cảm nhận thấy cũng đã là tuyệt vời lắm rồi. Chính vì thế vào mùa World Cup 2018 tại Nga, sắc đẹp gái Nga đã khiến cho những huấn luyện viên đang cầm quân ở các đội tuyển quốc gia sẽ tới tham dự World Cup 2018 như Zenok Ron không khỏi lo lắng. Họ lo sợ vẻ đẹp hút hồn của các cô gái xứ Bạch Dương sẽ khiến cho các cầu thủ khó thoát khỏi bẫy tình. Và nếu rơi vào cạm bẫy đó, phong độ cầu thủ ở các trận đấu chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Suy nghĩ chán chê, Zenok tuyên bố trong buổi họp báo của tuyển Nigeria trước thềm World Cup, cầu thủ có thể mang theo vợ con của mình tới World Cup. Mỗi cầu thủ có một phòng riêng để đón gia đình và ở cùng trong những ngày không có trận đấu. Tuy nhiên, tôi cấm cầu thủ đưa gái Nga về phòng. Không, không và không. Duy chỉ có thủ quân John Obi Mikel do có bạn gái là người Nga nên ngoại lệ. Tại Ai Cập, rất đông phụ nữ đã lên mạng xã hội bày tỏ lo ngại bị gái Nga quyến rũ mất chồng khi một nửa của họ mua vé sang Nga xem World Cup. Sau 28 năm đợi chờ, Ai Cập mới được dự World Cup. Tôi không thể ngăn cản chồng mình tới Nga, nhưng tôi thực sự lo ngại với các cô gái ở đó. Một tài khoản bộc bạch như vậy. Vấn đề này đã khiến nhà báo Mena Alat Yehia của tờ Cairo Daily cho ra một loạt bài viết nhằm cảnh báo về độ nguy hiểm của gái Nga. Phụ nữ Nga rất thích tiền và luôn cố móc túi bạn đấy. Đừng nghĩ gái Nga sẽ giữ mãi được những đường cong, họ sẽ béo phì và xấu xí khi về già. Yehia gọi những cảnh báo này là vì hạnh phúc của người phụ nữ Ai Cập. Tại Anh, hiểm họa từ gái Nga đã được cảnh báo tới cổ động viên trước đó hàng tháng. Nhiều trang báo khuyên cổ động viên nên cẩn trọng khi làm quen với gái Nga tại các quán bar cũng như nơi công cộng để đề phòng nguy cơ bị lợi dụng. Quan điểm của những cổ động viên nam ở Anh trước vô vàn những lời khuyên này ra sao? Trên sân vận động Wembley, ở trận giao hữu giữa Anh và Đức, một cổ động viên đã giơ biểu ngữ: "Chúng tôi sẽ tới Nga theo phong cách riêng của mình, không dè chừng như các quốc gia khác." Argentina thoải mái cho phép cầu thủ tán tỉnh gái Nga. Ngay khi tập trung đội tuyển, Liên đoàn bóng đá Argentina đã mời một giáo sư chuyên về ngôn ngữ và văn hóa Nga để trao cho các cầu thủ những kinh nghiệm khi tới xứ Bạch Dương. Trong lớp học này, Lionel Messi và các đồng đội đã được trao cuốn cẩm nang có nội dung hướng dẫn cách đưa phụ nữ Nga vào tròng. Với tựa đề chương "Làm thế nào để gặp may mắn với các cô gái Nga", cuốn cẩm nang đã đưa ra nhiều mẹo như giữ gìn hình ảnh của bản thân, luyện tập trước khi hành động, hay đừng nói nhiều về chuyện chăn gối, vân vân. Phụ nữ Nga sở hữu làn da trắng,
thần thái mạnh mẽ kết hợp với mái tóc vàng óng, khiến họ trông như những con búp bê trong truyện cổ tích. Ngoài ra, sự hòa quyện các dòng máu khác nhau, các gen khác nhau đã tổng hợp được ưu điểm của các chủng tộc, tạo nên vẻ quyến rũ cho các cô gái Nga. Con gái Nga đẹp mê hồn nhưng cứ sau 30 là thành bà thím, hóa ra nguyên nhân là đây. Hầu hết nam giới nước ngoài đều hâm mộ nhan sắc của con gái Nga, nhưng nhiều người lại ái ngại, không muốn kết hôn với họ. Vậy tại sao vậy? Nói về nhan sắc, con gái Nga chắc chắn là xinh, hoặc rất xinh, chứ hiếm có ai kém sắc. Tuy nhiên, nhiều nam giới nước ngoài lại ái ngại, không muốn lấy con gái Nga làm vợ, bởi sau kết hôn, nhan sắc của họ sẽ thay đổi theo chiều hướng đi xuống. Với hầu hết nữ giới ở đây, 30 tuổi là độ tuổi lúc nhan sắc xuống dốc, mỹ nữ lột xác thành bà thím. Nguyên nhân chủ yếu nằm ở chế độ ăn uống thường ngày. Con gái Nga không ăn uống quá độ nhưng lại rất háo ngọt. Nhiều du khách tới Nga tham quan đều nhận xét rằng đồ ăn ở đây quá ngọt, từ bánh mì cho đến bánh bao nhân kem. Trong mỗi bữa cơm của người Nga đều bắt buộc phải có đồ ngọt. Họ thường có thói quen thưởng thức trà chiều, mà trà chiều thì bao giờ cũng đi kèm với những chiếc bánh nhiều đường hấp dẫn. Thói quen ăn uống này có liên quan mật thiết tới môi trường sống của người Nga. Người Nga nằm ở khu vĩ độ cao, lạnh giá quanh năm, nên người dân phải ăn nhiều đồ ngọt để nạp thêm nhiều calo. Trong đó, sô-cô-la và kem là hai món được ưa chuộng nhất. Thậm chí đây còn là sự lựa chọn hàng đầu nếu bạn muốn thả thính một cô gái người Nga. Bên cạnh thói quen ăn nhiều đồ ngọt, vẫn còn một nguyên nhân nữa khiến cho các cô nàng người Nga dễ phát tướng, ít vận động, đặc biệt là sau khi kết hôn. Thể trạng của họ cũng thuộc tiếp dễ tăng cân. Vì vậy, đừng vội nhận xét nhan sắc của các bà thím Nga trên đường phố Nga. Họ đều từng là những mỹ nhân nức tiếng một thời. Nhiều người nhận định rằng các cô gái Nga có thân hình tuyệt mỹ và họ đang trở nên ngày càng đẹp hơn. Bên cạnh đó, yếu tố tinh thần và trình độ học vấn cũng là điều khiến cho họ trở nên hấp dẫn hơn. Ở bất cứ đâu cũng có những người phụ nữ cực kỳ đẹp và những người ít đẹp hơn. Nhưng vì sao phụ nữ Nga lại nổi tiếng là những người đẹp và bậc nhất thế giới? Trên trang web AO3, vào tháng 9 năm 2003, báo chí Nga đã công bố kết quả một cuộc nghiên cứu thú vị. Theo đó, 30 năm qua, nữ giới Nga đã cao thêm 6 cm, vòng eo của họ đã trở nên thon thả hơn, đã giảm đi 3 cm và đôi chân của họ dài ra thêm 4 cm. Điều đáng chú ý là số phụ nữ cao hơn 1,76 m đã tăng lên đều đều. Chiều cao trung bình của các cô gái trong khoảng 18 đến 19 tuổi là 1,66 m. Năm 1975, con số đó là 1,61 m. Hiện nay, chiều cao trung bình của các cô gái trong độ tuổi 20 đến 29 là 1,64 m và các cô gái trẻ này cao hơn lớp đàn chị ở độ tuổi 30 đến 39 là 1,62 m. Phụ nữ Nga biết làm cho mình hấp dẫn. Theo cuốn Russian Women in Love vốn được ban tặng cho sắc đẹp tự nhiên, hầu hết các cô gái Nga đều cố gắng để có ngoại hình đẹp đẽ và hấp dẫn đối với nam giới. Có lẽ điểm nổi bật nhất của các cô gái Nga là họ có khuynh hướng tạo cho bản thân vẻ bề ngoài hấp dẫn dù trong hoàn cảnh nào. Bất cứ ai từng đến Nga, Ukraine hoặc Belarus đã từng chứng kiến tận mắt cũng đều công nhận đó là sự thật. Nga là quốc gia Đông Âu, vì thế cách ăn mặc của các cô gái Nga kết hợp nữ tính phương Đông và thời trang châu Âu, và có lẽ điều đó làm nên sự hấp dẫn của những phụ nữ trẻ người Nga. Có thể có thắc mắc vì sao cô gái Nga lại cần thiết phải trông hấp dẫn đối với nam giới trong mọi hoàn cảnh. Trong hệ thống giá trị của xã hội người Slav, một phụ nữ bị đòi hỏi phải là người vợ và là người mẹ trước đã để có thể trở thành một thành viên đáng kính trong xã hội. Ở Nga, người phụ nữ chưa kết hôn bao giờ cũng được coi là người ngoài. Theo cách hiểu của người Nga, thành công của người phụ nữ bao gồm hôn nhân và con cái. Và bởi vì nữ giới đông hơn nam giới, các cô gái phải tạo cho mình một dáng vẻ bề ngoài hấp dẫn để thu hút sự chú ý của một người đàn ông nào đó, giúp cô hoàn tất vai trò được chờ đợi của mình. Đó là một khía cạnh của vấn đề. Khía cạnh khác chỉ đơn giản là phụ nữ Nga thích mình trông đẹp đẽ và thích ăn mặc hấp dẫn. Ngày nay, các cô gái Nga có cơ hội chọn trang phục mà họ thực sự thích. Họ có thể thể hiện bản thân mình qua cách ăn mặc. Kết quả là cô gái Nga hiện nay trưng diện theo thời trang mới nhất. Trang phục của các cô là màu sắc tươi sáng và là sự kết hợp rất táo bạo. Trình độ học vấn cao. Đồng thời, theo AO3, những phụ nữ xấu và phụ nữ to béo hiện chỉ là một thiểu số nhỏ ở Nga, bởi những người này đã giảm đi đáng kể trong thời gian qua. Ngoài ra, sự thực là phụ nữ Nga có nữ tính nhiều hơn phụ nữ phương Tây. Họ thích có một người đàn ông dẫn dắt họ đi suốt cuộc đời và biết chăm sóc họ một cách chu đáo. Bản chất của người phụ nữ Nga đã yêu thì yêu say đắm. Cũng do bản tính lãng mạn, họ mong tìm kiếm được một mối tình hạnh phúc đầy yêu thương. Phụ nữ Nga không bao giờ nói ra một cách đích xác điều cô ta muốn. Vì sao vậy? Bởi vì cô luôn tìm kiếm một chàng hoàng tử sở hữu những phẩm chất mà cô khao khát. Nói khác đi, cô tìm một người đàn ông trong mộng. Nếu người đàn ông đó không biết làm cho cô hạnh phúc, đơn giản là cô sẽ tiếp tục tìm một người khác có những đặc điểm trong mộng của cô. Hơn nữa, phụ nữ Nga ngày nay thông minh và học cao hơn các thế hệ trước. Đàn ông nước ngoài cảm thấy ngạc nhiên nhưng thú vị khi nhận biết trình độ học vấn của các cô gái Nga độc thân. Tốt nghiệp đại học hoặc cao đẳng là chuyện thường tình. Ngoài ra, một điều cần nhắc lại là phụ nữ Nga rất mạnh mẽ về tinh thần. Ở Nga hiện nay, truyền thống đọc sách, dự các buổi hòa nhạc, đến tham quan bảo tàng vẫn còn rất sống động và phổ biến.
Và dĩ nhiên, nữ giới không phải là ngoại lệ ở đây. Điểm đặc biệt và hết sức đáng khen ở các cô gái Nga xinh đẹp là họ tiếp thu rất nhanh những gì được truyền thụ. Người ta không thể biết chắc các cô có thể tập nói một thứ tiếng mới nhanh đến mức nào. Hơn nữa, các cô còn tự thích nghi với các hoàn cảnh mới, cũng cực kỳ mau chóng. Còn lòng can đảm thì khỏi phải nói, đó cũng là bản chất của người phụ nữ Nga. Theo thông tin từ Cục Thống kê Liên bang Nga, Rosstat, báo TTO có đưa tin về nguy cơ mất cân bằng giới tính, đặc biệt là cảnh báo sự thiếu hụt nam giới sẽ tiếp tục kéo dài trong những năm tiếp theo. Dự đoán tới năm 2036, chỉ duy nhất khu tự trị Chukotka nằm ở vùng Viễn Đông là có tỷ lệ nam giới nhỉnh hơn nữ giới. Số liệu thống kê cũng đã chỉ rõ rằng, tính đến hiện tại, ở Nga cứ 1.000 người đàn ông thì có đến 1.154 người phụ nữ. Và ước tính tới năm 2036, tỷ lệ nghịch giữa nam và nữ sẽ là 1.000 đàn ông trên 1.128 phụ nữ. Giải đáp trước tình trạng mất cân bằng giới tính ở Nga, các chuyên gia nhân khẩu học đã nhận định rằng nguyên nhân hàng đầu là do tỷ lệ tử vong ở nước này cao, chứ không phụ thuộc vào tâm lý lựa chọn giới tính trước khi sinh ở một số nước Á Đông. Đối lập với hiện tượng trên, theo thống kê của Cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình Việt Nam đã chỉ rõ, tỷ lệ nam giới nhiều hơn nữ giới vẫn không ngừng tăng nhanh. Được biết, vào năm 2018, tỷ lệ nam giới tăng 3% so với năm 2017. Nam giới Việt Nam phải đối mặt với tình trạng ế vợ. Trước thông tin mất cân bằng giới tính, về tỷ lệ chênh lệch giữa nam giới và nữ giới, nhiều chàng trai Việt Nam nuôi hy vọng cưới vợ ngoại quốc và đặc biệt là vợ Nga. Chắc hẳn rằng điện thoại của tôi sẽ quá tải không liên lạc được sau khi nhiều người biết tới thông tin này. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.